Ngày mùng 5 Tết Nguyên đán, người dân thôn Nghĩa Xuyên, xã Trung Hòa, huyện Yên Mỹ lại háo hức long trọng tổ chức Tết Bún. Tết Bún có hơn 100 năm nay, sự độc đáo của Tết Bún luôn được các thế hệ gia đình nơi đây gìn giữ mỗi độ Tết đến xuân về. Từ 5 giờ sáng, các thành viên trong gia đình ông Trức nói riêng và gần 400 gia đình trong thôn Nghĩa Xuyên đã tất bật chuẩn bị cho Tết Bún. Người đi chợ, người dọn dẹp nhà cửa, sau đó quây quần làm cơm thắp hương gia tiên. Các món ăn cũng giống với ngày Tết, nhưng có một món không thể thiếu, đó là món bún được làm từ gạo. Ngoài 19 thành viên có mặt đông đủ, gia đình còn mời thêm khách là họ hàng, thông gia là những người khác thôn về tề tựu đông đủ. Đến ngày Tết Bún là phải tổ chức vào ăn uống sum họp sum vầy để cho con cháu được biết duy trì lại. Ngày này là phải dăm 7 cân bún, mỗi một gia đình nếu đông khách phải hơn chục cân. Tết Bún có hơn 100 năm nay. Ngoài Tết cổ truyền của dân tộc thì Tết Bún là Tết chính trong năm, được người dân nơi đây gìn giữ và duy trì qua nhiều thế hệ. Ngày Tết Bún ở đây được các gia đình tổ chức rất to. Ngoài bún là món ăn chính, còn có những món ăn kèm như canh và đồ được chế biến từ bò, gà, ngan, ngỗng. Tất cả những thứ này đều được người dân cúng gia tiên, sau đó con cháu mới được hưởng lộc. Vào ngày Tết Bún, các thành viên trong gia đình dù đi xa cũng đều trở về tề tựu đông đủ. Nhà nào làm Tết Bún nhỏ thì cũng 1-2 mâm cỗ. Có nhà đông con cháu họ hàng, Tết Bún phải làm tới cả chục mâm cỗ. Cái ngày lễ này thì là to hơn tất cả những cái ngày, có nghĩa mùng 1 và mùng 2, mùng 3 Tết. Tôi là nhớ là làm được khoảng có nghĩa 6-7 mâm lại để cho các em và các cháu và các chắc để biết để giữ lại. Dù nhiều dù ít cũng phải có một đĩa bún để bày lên tổ tiên. Trong ngày mùng 5 Tết, khắp nơi trong thôn Nghĩa Xuyên, đâu đâu cũng tiếng cười nói rộn ràng. Bởi với người dân nơi đây, Tết Bún chính là ngày đoàn viên của các gia đình để nhắc nhở con cháu địa phương dù ở bất kể nơi đâu, vào ngày này cũng phải nhớ và trở về với gia đình, với cội nguồn nơi mình sinh ra và lớn lên.